Ồ. Cả nhà nhìn thấy cái phần mỡ nó nổi lên không nè. Nữa nữa hả? Tiếp. Nửa mặt sau. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với Via Food Travel. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn món Âu. Thì những ngày gần đây cũng có một số bạn hỏi quay món Âu, thì mình quên cái nick bạn đó tên là gì rồi. Thì cũng tình cờ tụi mình được nhà hàng Sagan Bistro and Coffee mời đến đây để chia sẻ cho cả nhà. Thì địa chỉ để ngày hôm nay cho cả nhà biết đó là 382 hẻm 382 Suite 25 đường Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3 nha. Nó ở gần với dòng xoay Cách mạng tháng 8 ở Nguyễn Thị Minh Khai. Rồi thì chắc là bây giờ mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu không gian quán cũng như là menu ở đây. Sagan Bistro. Ok cả nhà ơi, thì bây giờ chúng ta sẽ đi xem không gian. Ở dưới đây là quầy bar. Đây. Nhìn từ góc dưới này nhìn lên rất là đẹp. Thì Philippines là nhà hàng này được thiết kế theo kiểu Địa Trung Hải, nên là một cái kiểu nói chung là những thời gian gần đây rất là hot, rất là nhiều nhà hàng được thiết kế hoặc là nhiều quán cà phê được thiết kế theo dạng như vậy. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ khám phá đầu tiên là tầng 1. Thì đây là không gian của tầng 1. Thì tầng 1 sẽ chuyên phục vụ về nước cũng như là tiệc trà chiều. Một phần mình muốn giới thiệu cho cả nhà là vì cái không gian ở đây rất là nhiều góc chụp để cho cả nhà có thể tự sống ảo, nhất là những bạn nữ. Thì như cả nhà thấy là đang có hai bạn nữ cũng đang tìm kiếm những cái góc. Không gian lầu 1 có rất là nhiều view luôn. Cái này thì phải phụ thuộc vào độ sáng tạo của từng người để chúng ta có được những bức hình thì là đẹp. Bây giờ chúng ta lên lầu 2. Lầu 2 hồi nãy mình thấy có một số vị khách cũng đứng ở trong cái lầu này để chụp một cái góc cái cầu sang xoắn ốc nè. Thì ở lầu 2 sẽ phục vụ ăn. Nãy giờ Phú chưa chia sẻ thì nhà hàng là mở cửa từ 9 giờ sáng cho tới 11 giờ đêm. Đấy, thì cái lầu 2 này sẽ là phục vụ về ăn. Còn một lầu nữa nhưng mà ở trên trển là chủ yếu
là về event và đãi tiệc hay sinh nhật, hay là ai có muốn đặt tiệc nhiều người thì chúng ta sẽ ngồi ở trên lầu. Đây, một lát nữa chúng ta sẽ ngồi ăn ở đây. Rất đẹp ha. Ngồi đây thì cho nó sáng. Rồi, ok, thì bây giờ Phú đã yên dị. Bây giờ Phú sẽ chia sẻ về menu cho cả nhà ha. Thì ở đây có tất cả là nói chung là 3 menu. Đây là menu đồ ăn, menu đồ uống và một cái menu là trà chiều. Như là ở tầng 1 hồi nãy Phú có chia sẻ. Thì cái trà chiều này sẽ bán từ 1 giờ trưa cho đến 6 giờ tối với giá là 299.000 cho 2 người. Thì cái menu trà chiều này sẽ bao gồm là 4 món ăn và 2 ly trà. Đây là cái hình mà thành phẩm của nó cả nhà. Chúng ta sẽ lựa được 4 món ăn là bao gồm là có bánh nè, bánh ngọt, bánh mặn nè. Đó. Và trà thì có 4 loại. Trước mắt thì ở đây là có 3 loại, hồi nãy là quán có chia sẻ là có 4 loại lần. Đó mình sẽ lựa. Rồi, xong menu trà chiều. Đây là menu với logo chữ S giống siêu nhân Superman cả nhà. Nước ở đây sẽ có nè, cà phê nè, nước ép, detox, drink, mocktail, cocktail, có rượu nữa. Đây, cái menu này nó hơi có lộc một chút xíu. Giá cho một ly cà phê là 50 đến 75 ngàn. Đó. Thì nước ép detox 60-70. Nước bình thường 45, 60, 80. Mocktail là 75 ngàn. Cocktail là 110 ngàn. Nhiều loại lắm. Đây, một ly rượu 90. Chai 500, 600, 700, 450. Ok, xong menu nước. Cả nhà ơi, thì menu ở đây rất là đa dạng, nhiều món, từ ăn chơi, món chính, rồi súp, mì, hải sản là đều có hết. Đây, cái trang đầu. Bây giờ mình sẽ qua tới tiếp cái trang sau là súp nha. Đây, súp có 4 loại súp. Tôm dum nè. Rồi, mì 1, 2, 3, 4, 5 có 6 loại mì. Mì Ý và mì dẹt, mì đen. Salad thì Phú cũng đã nhắm món rồi, Phú sẽ lấy một món chính, một món salad và một món tráng miệng. Đó, salad. Đây món chính là bắp bò, ức vịt, cá hồi Na Uy, cá ngừ đại dương. Giá là 225, 320, 185. Và có bò Mỹ nữa, thăn lưng nội Úc, thăn lưng bò Mỹ. Đây. Món gì thì một lát nữa cả nhà sẽ biết nha. Đây, kế đến là món khoai tây nghiền nè, rau củ luộc nè, rau trộn. Cuối cùng là món tráng miệng. Cái menu này xin lỗi cả nhà. Đây, 1, 2, 3, 4, 5, 6, có 6 món. Bánh táo vụn, bánh trứng nướng, bánh panna cotta, bánh tổ ong, bánh phồng, bánh sô-cô-la nóng chảy. Rồi, bây giờ mình sẽ hỏi để xem cái món gì để cho nó quay lên hình đẹp cho cả nhà xem nha. Đây, món khai vị đầu tiên là món salad Hy Lạp. Đây. Em vừa làm thì giới thiệu cái này được không? Anh nói đi cho nó hay. Cà chua. Này ớt đúng không? Đúng rồi, ớt chua, Chua. Mình đang thích những viên phô mai cả nhà. Đây là phô mai feta cheese. Ô liu. Cái đỏ đỏ này là gì hả? Củ Cái đường hả? đúng rồi, củ cái đường. Củ radish. Rồi, chan nước sốt lên. Nước sốt đặc biệt ở Sài Gòn. Rang Xong, một món. Rồi, thì cả nhà ơi, chắc là em gấp ra đi. Thực ra cái công đoạn này đã làm trước đó rồi. Cái này là quay để chia sẻ thêm cho cả nhà. Đây là cái máy sous vide. Một cái kỹ thuật nấu đồ ăn ở nhiệt độ thấp là nhờ vào cái máy này nè cả nhà. Xem cái máy nè, sous vide. Rồi,
Miếng bò, em cứ làm đi ha. Miếng bò này là khoảng 250 g. Wow, quá đã. Wow. Cả nhà nhìn thấy cái phần mỡ nó nổi lên không nè. Nữa hả? Tiếp. Nữa mặt tao. Mình học món Âu có lâu không em? Ừ. 6 năm. Wow. Xong rồi cả nhà ơi. Bây giờ là sẽ rưới sốt phô mai xanh. Ủa lựa cái món. Sau khi xem xong quá trình chế biến thì bây giờ trong lúc chờ đợi món ăn lên bàn thì xin mời cả nhà chúng theo chân Phú. Phú cũng tranh thủ sống ảo vài tấm nha. Mình đang tráng miệng trước nha. Nó phải trộn lên để nước sốt nó thấm hơn. Rồi, hay. Điều. Heo thì nha cả nhà, đây là cái phô mai hồi nãy mà Phú nói là ít chất béo, không có nhiều. Đó. Mỗi lần đi ăn cái này áp lực á, phải ăn nhẹ nhàng. Không. Nguyên phô mai nó nguyên một khối luôn cả nhà. Tuy là nó nhỏ như vậy nhưng mà khi cảm giác chúng ta cắn vô á, nó chắc chắn vô cùng. Và vị béo béo, mặn mặn, nó lan tỏa từ từ, thơm thơm. Rồi. Đây, món chính của chúng ta ngày hôm nay. Bò sốt phô mai xanh blue cheese. Thì cả nhà có thể nhìn thấy ở đây với cái món chính như vậy thì sẽ có tất cả là được bày trí nhìn rất là hấp dẫn. Là thông thường bình thường á, các một số nhà hàng quán thì họ chỉ sử dụng có một loại nguyên liệu ăn kèm thôi. Thì ở đây sẽ có tất cả là có 3 loại. Đây rau củ, decor nhìn rất là hấp dẫn, đẹp mắt. Đây là khoai tây nghiền và bacon. Bây giờ Phú sẽ rưới cái sốt phô mai xanh lên nha. Rồi, rưới phô mai lên nha. Đây, phô mai xanh cũng là một nguyên liệu rất là tốt cho tim mạch. Mình đang chơi trước nha nhà, cho cái sốt nó thấm tí xíu. Nó giỡn vui một tí xíu vậy thôi. Cả nhà cũng thấy không? Ở đây sẽ có cái bàn nướng phục vụ nữa. Sau khi một món thì sẽ được đổi dĩa và giao nĩa luôn. Miếng rau nha. Bắp ngọt ghê.
một miếng khoai tây nghiền. Mịn như nhân đậu xanh vậy thế nha. Tuyệt vời. Bây giờ cắt miếng bò ra nha. Thì đây là miếng bò được làm thì bằng kỹ thuật sous vide. Thì cái kỹ thuật này là để dùng nấu đồ ăn ở nhiệt độ thấp như nãy Phú chia sẻ. Tức là nó không phải chỉ về bò không, mà nó sẽ về rau củ luôn, với tất cả các món. Thì miếng bò này như nãy cả nhà thấy là đã được làm rồi. Thì mình bỏ vào để mình thấy cho cả nhà thấy cái công đoạn khi mà dùng cái máy đó. Mà cái máy đó ít nơi có lắm vì cái máy đó rất là mắc. Bây giờ mình sẽ cắt cái miếng bò ra nha. Mình cắt phân nửa đi. Giờ cả nhà hình dung cái thịt. Cái kỹ thuật này nó sẽ giúp làm nói chung là giữ được cái hình dáng cũng như là những cái chất của đồ ăn được nguyên vẹn. Đây, ở bên trong chúng ta sẽ thấy được những thớ thịt. Nó thấm sốt phô mai, đáng lý là phải cắt trước cho cả nhà. Sơ nó hơi dài. Ok, đây cả nhà nhìn thấy nè. Đây. Cái thịt nó vẫn còn hồng hồng nè. Nó giữ được cái chất dinh dưỡng hơn so với cái cách làm của những cái kiểu thông thường mà chúng ta thường thấy. Đây, mình cắt cái miếng này nha. Miếng nhỏ. Rồi cả nhà. Wow, miếng bò rất là mềm mềm, dai dai ở cái phần chỗ này Phú cắt nè. Bây giờ mình cắt cái phần này cho nó có nhiều phô mai hơn nha. 250g. Miếng bò rất là dày thịt và to. Từ có thêm phô mai. Cái vị phô mai xanh này nè nha, nó béo béo nhẹ, nó không có béo nhiều và nó thơm dịu lắm. Phô mai nghiền. Củ xinh xinh ghê cả nhà. Rồi mình cắt thêm một miếng bò nha. Nói thật ra thì cái miếng bò này nè, đây để xoay ngang qua, sẽ được ướp hương liệu ở trong cái túi chân không mà cả nhà thường thấy á, cái hồi nãy thấy á. Nói là ướp hương liệu nhưng thực ra chỉ ướp cái cây hương thảo thôi. Đây nè, cả nhà thấy không? Cho nên sẽ không có phải là quá nhiều gia vị, ăn nó sẽ thơm thơm và nó vẫn giữ được cái vị bò. Quên cắt cái sớ rồi. Rồi. Mình cắt nhỏ đi. Nói chung á, mỗi lần quay những cái gì cảm thấy rồi. Không biết là cả nhà không biết thấy sao, cả nhà cho mình bình luận dưới phía dưới nha. Chứ mình thấy mình nhiều khi mình thấy mình cũng tự mắc cười bản thân mình lắm á. Tại cứ phải điềm đạm lại, giảm lại cái nhiệt. Rồi thì với cái mô hình dạng như vậy đó thì mình cũng có tìm hiểu và quán cũng có chia sẻ là họ muốn hướng tới giới trẻ
Nói chung cũng không hẳn là giới trẻ, hôm nay cũng rất là nhiều tầng lớp với mức giá là cũng vừa phải để cả nhà có thể thưởng thức, vì họ chú trọng về sức khỏe từ những món ăn, từ những món thức uống. Cả nhà cũng thông cảm nha, đối với những nhà hàng quán như vậy thì cái thông tin chia sẻ cả nhà nó hơi nhiều. Rồi mình ăn thêm một miếng nữa nha. Cuối cùng là món tráng miệng, đây là món bánh vụn kiểu Pháp nè cả nhà. 85.000. Đây là món ngọt cho nên chúng ta phải ăn chung hết. Ở trên là kem vani. Sắn xuống. Tôi sợ làm bể nó quá. Rồi. Sự. Cái món này á, cả nhà phải ăn chung luôn vì nó sẽ ngọt lắm. Ăn chung 3 cái loại nguyên liệu như vậy, nó hòa quyện lại với nhau thì cái độ ngọt nó sẽ trung hòa hơn. Rồi. Ok, ngày hôm nay rất vui chia sẻ món cho một cái quán không gian đẹp như vậy, và rất là những món ăn rất là tốt cho sức khỏe để gửi đến cho cả nhà. Và cũng không quên gửi lời cảm ơn đến Saigon Bistro đã hỗ trợ cho PM Food Travel có một cái clip hấp dẫn gửi đến cho cả nhà. Rồi thì ai yêu thích những cái phong cách kiểu địa trung hải và những món ăn healthy tốt cho sức khỏe này thì có thể đến đây trải nghiệm nha. Thì sắp tới là nhà hàng sẽ có cái chương trình là mà dạng là bán mang về đó cả nhà, nhưng mà là một cái phần salad và sẽ kèm theo một ly nước ép. Đó là những gì mình nghe chia sẻ là như vậy, thì không biết là sắp tới chương trình sẽ chạy sẽ nào, thì cả nhà có gì có thể theo dõi fanpage của Saigon Bistro nha. Rồi thì với cái hình thức làm sous vide để giữ được chất lượng miếng thịt nhìn rất là hấp dẫn, nó là một cái kiểu như là nói thêm một tí xíu nữa là các nguyên liệu khi mà được nấu vậy đó thì những cái gia vị nó sẽ thấm sâu vào trong các thịt hay là rau củ, tất cả các loại luôn khi mà nấu kiểu như vậy. Rồi, để thời lượng đến đây cũng phải kết thúc thôi. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Ăn thôi.